Tiếp theo đến bài tịnh thế. Thành tâm cầu Phật Di Đà, độ con hiện đức vì nhàn từ bi, xa lìa bao nỗi tai nguy, lánh đường thông khổ mê si cõi trần, mong ơn tiền Phật thánh thần dắt dìu ba tánh giữ gần bể đơn. Qua ngày thủy kiệt băng sơn, gọi nhân đức cả thánh quân rưới còn bận cuộc binh đao, dạng dân phải chịu sao xào nát tan, xiết bao những cuộc tai nạn cùng nơi khắp chốn nhộn nhàng bi ai. Chẳng qua số kiếp muôn loài, có dài có trả những ngày đã qua, hồng trần bớt nổi thiết tha, ráng lo tu tịnh hiền hòa giới nhau. Rồi đây có cuộc mưa rào, thì là cây cõi được màu tốt tươi, đã bao cành rủ lá rơi, cũng do duyên nghiệp với đời bấy lòng ai thì nấy đổ điều, không nên thử ý tự kêu giới người. Phận mình ráng giữ xinh tươi, việc người chớ có soi bươi làm gì, dạy nhau ăn ở nhu mì, dâu hiền rễ thảo việc chi cũng hoàng, một lòng thờ mẹ kính cha, anh em thuận thảo trong nhà ấm êm, nói năng lời lẽ dịu mềm, khiến người nghe đến lòng thêm kính gì. Sớm chòm chớ có sân si, đối nhau phải biết những tùy thời ý, không hại gây quán kết phiền, càng ngày càng lỗ chữ hiền chói chang. Sương còn mấy phút nữa tan, vẫn còn ngất ngưỡng trên đoàn cỏ xanh. Phận ta, ta cứ làm lành, dầu người có muốn tranh danh mặc tình, gạn lừa hai chữ nhục dinh,
ta cứ kiên trinh một ma đường. Hoàng chi thôi mới nhiều như giả chân có lúc tỏ tường không sai. Dẫu đời có lắm cao bay, phận tầm cũng chẳng vượt ngoài ổ tơ. Vợ hai chỉ một con cờ, việc đời thắng bại ai ngờ được đâu. Lớn hình lớn dốc như trâu, không mưu không trí phải đầu thằng chân. Nghiệm suy hai lẽ trầm thắng, ba gia chọn lọc đạo hằng mã tu. Tu cho thoát chốn áo tù, được đem thân nọ dân du cứu ân đời. Tu cầu ba tánh thảnh thơi, vạn dân vô sự người đời ấm non. Tu sao cha mẹ thơm thoáng, ông bà thoát đoạn qua đoạn từ bi. Tu cho dẫn nước hết suy, thời nhà chống gặp bửu kỳ hương sơn. Ước mơ bớt cuộc quán hận, muốn người đều biết nghĩa nhân hiền lành. Đua nhau lánh trước tầm thánh, không gây tội lỗi chẳng sanh bị tàn. Hầu đem thiên hạ gần xa, dựng lên một cõi hiền hòa an vui. Đời nay như trái chín mùi, sao còn lắm kẻ ham vui lợi quyền. Sợ cho đến lúc biến thiên, bao nhiêu sản nghiệp điện viên chẳng còn. Sợ cho lỗi đạo tôi con, pháp trường thọ tử hết còn sẽ xuống. Sợ cho lỡ thất lỡ chùa, không rành đạo Phật đạo vua mãi trình. Đường tà nẻo chánh giáng minh, để hồng tranh khỏi muôn hình tai ương. Tu hành sửa giả thuần lương, định tâm gác bỏ mỗi đường xấu xa. Tin sâu vào chữ ma ha, dẹp lòng nhân ngã dung hòa tứ phương. Thoàn từ cứ mãi cánh trương, tìm người tri kỷ chỉ đường giảng sanh. Dẫu cho gặp lắm sói sành, lòng nguyện vẹn một đường.
dồi, bất cần đi đứng nằm ngồi chẳng quên. Xa thầy ta muốn làm nên, phải nương giới luật bước lên tiếng ai đài. Nào là tử sắc khí tài, đừng ô đừng nhiễm khỏi ngày lao đao. Biển tâm lặng lẽ một màu, bóng tà sẽ được soi vào sáng trưng. Tu hành tri đạo chớ ngưng, buổi đầu mượn nó để trừng giọng mà tâm. Nhớ ghi hai lẽ thầm thâm, ở trong nhà Phật được cầm dài lâu. Khó khăn đạo lý buổi đầu, bền lòng sao ác vào châu Phật tiên. Ba gia gặm đã lành duyên, gặp thầy xuống thế giáo truyền kể cơ. Dạy ta bớt nỗi ngu khờ, tránh đường tội lỗi hướng nhờ phước duyên. Đời xem như ảo như quyền, phải mau tu tịnh khỏi phiền khỏi lao. Giảng cơ nhiều khúc thanh tao, hãy nên suy nghiệm sửa trao lấy ai mình. Tu sao giảng pháp giai minh, khỏi dòng hắc ám đăng trình cõi không. Bao nhiêu táo bạo cuồng ngông, đừng cho thập thoáng trong lòng từ đây. Thấy ai hạnh đức đủ đầy, ta nên tự hộ sửa ngay cho bằng. Không hề có tánh kiêu căng, lại vui học hỏi để răn lỗi mình. Khi ta chưa được sạch tinh, tự lòng thua thẹn gắn gìn cho trong. Luôn luôn khiêm tốn với lòng, hơn không tự đắc thua không thẹn thuồng. Lời êm vẻ đẹp nên khuôn, không gây không gỗ chẳng buông lời hờn. Lỗi mình sửa tốt hơn, việc người càng đến sanh cơn rầy ràng. Phước dày nhờ tánh dung tha, thánh hiền xưa có dạy ra kỹ càng. Thứ người nghĩa nọ rộng lan, thứ mình tội lỗi ngày càng thêm cao.
bước vào. Khuyên nên tánh nhận hãy trao cho thường. Lúc trần chừng hết vấn vương mới là thoát khỏi sao đường trầm luân. Sớm khuya đạo hạnh chuyên cần, bỏ điều khó bỏ mới gần đại sen. Lạnh nơi giả dối ua hèn, tìm đường lợi ích đua chen giúp người. Hiền lương đang mấy vàng mười, kẻ thương người mến tốt tươi nào bằng. Xa chi miệng môi lưỡi lằn của phường báo ngược tiếng rằng nó kia. Phàm tâm tục tánh đã lìa, ghét ngứa thế sự chẳng hề núng nao. Đường chân nẻo chính cần trao, trừng tâm thanh tịnh bước vào cõi tiên. Xa nơi ác trực não phiền, ngày qua tháng lại vui miền núi non. Trần hoàng mấy kẻ lòng son, đáng nêu gương thiện để còn dài lâu. Lắc lư trái đất một bầu, mong người dương thế hoài đầu tu thân. Tu cho gặp Phật gặp Thần, thấy quyền thấy diệu chính từng đại sen. Lòng phàm xảo trá đã quen, dạo lòng kêu hạnh nghèo hèn điêu ngoan. Gây nên lắm sự gian tàn, khiến cho tục cổ nước nhà suy di. Mãi chiều theo tánh mê si, đa tham đa dục kể gì trước thanh. Mạng dân như sợi chỉ mạnh, sao chưa thức tình còn tranh lợi quyền. Dạo qua mấy lượt khắp miền, thấy đời qua đổi triền miên như mộng mơ trần. Gọi người lìa bến mê tân, mười người chỉ một mà kẻ cần mà thôi. Buồn ai khi lỡ khi bồi, buổi đầu quá dội sao rồi lại ngỡ. Thân như cả nọ trong lờ, không lo thoát khỏi còn chờ dịp nào. Bởi lòng ái dục còn cao,
cho nên ít kẻ sửa trao chữ hiền. Mãi lo kiếm bạc kiếm tiền, khiến người đổ cách biến quyền tóm thâu. Đổi đời trong cuộc bể dâu, bao nhiêu của cải còn đâu bớ ai người. Lại còn nan áp lắm nơi, thân như bèo bọt giữa dời lính ở đinh. Thấy đời sắp khổ mà kính, cớ sao dân mãi chống kình hơn thua. Chữ danh chữ lợi dễ mua, chữ hiền chữ đức ai dùa giúp mơ cho. Muốn qua cho kịp chuyến đoàn, phải toan trong bước khỏi lo trễ tràn. Dẫu đường giang hải thiên sang, dặn lòng phải ráng kiên gan tấn trình. Chờ ngày hắc bạch phân minh, sẽ đem giá ngọc mà trình trước nghi. Giờ đây ngủ dơi ráng trì, mai sau sẽ được thoát ly diêm ma phù. Người tu phải thật chí tu, khác nào sâu nọ quá cùng đăng phi. Giọng kia nay đã gặp thì, ra công dụng quen đợi kỳ nở hoa. Buồn đời chưa rõ Phật mang, để cho lầm lạc sanh ra trách phiền. Lóc rành nẻo tục đàn tiên, khỏi lo tuổi hổ phận duyên lỡ làng. Phải nên chọn đá thử vàng, dò đường mà bước lối càng đạp gai. Nhất hào thiên lý đã sai, hãy đăng một ngọn nhắm ngay vào bờ. Muốn cho đạt mái quyền cơ, nên rèn đạo lý lu mờ sẽ tan. Hồ nghi chưa quyết một đàn, biết chừng nào được thoát nạn bớ dân. Nói xa rồi lại nói gần, giác lui giác tới cho trần tính tâm. Phật tiên nào có xa xăm, thiên hình dạng tượng tụng tâm biến thành. Lòng thanh vào được cõi thanh, thần giao cảm cách thông hành khắp nơi. Hiểu thâm kinh Phật sợ trời, việc làm khôn dâu
tiếng lời khó ngăn. Khởi tâm một mãi chỉ danh, mắt thần xem thấy như lần điển quang. Lời lành khuyên nhủ thế gian, tu cho gặp đã qua vàng mà coi. Ráng mà nhịn nhục ít nói, hột sen nước Phật có mọi chỗ bông. Muôn hầu dưới cội hoa long, được xem tiên Phật công đồng thưởng ban. Đem bao tiên ngọc lời vàng, tuôn nghe như suối trên ngàn đổ ra. Vừa thăm vừa dịu lại xa, khiến cho vạn vật hiền hoàng với nhau. Mùi hương phượng phất ngát ngào, khắp trong vũ trụ nơi nào cũng nghe. Mây mù chẳng thấy còn che, trăm ngàn nhật nguyệt xua xe ánh hồng. Nổi lên nhiều trận mưa bông, thập phương chư thánh tỏ lòng cũng mơ dưng. Côn trùng thảo mộc đều mừng, được nhờ Đức Phật gọi những phước dư. Thế gian tử hiếu phụ từ, khắp trong thiên hạ an cư thái bình. Nay còn lắm kẻ không tin, cho rằng nói mỹ để tình lãng sao. Thương thân đến lục xáo xào, không nơi nương ngủ khổ nào cho hơn. Có câu thiên địa tuần quần, đáo đầu thiên ác một cơn tan thành. Danh thời cũng chẳng toàn danh, lợi không vẹn lợi khổ hình lại mang. Chỉ bằng để ngắm trầm nhang, thức khuya dậy sớm chầu bàn Phật gian. Đến khi nào loạn quỷ tàn, có bầu linh dược của bạn cứu cho. Lo sao hai bữa vừa no, đai cơm bầu nước lần dò qua sông. Gặp người thiếu việc dư công, cũng nên ra sức ngõ hồng giúp mơ cho. Ở đời chớ quá so đo, thương người vốn thiệt là lo cho mình. Đòn cân tạo quá công bình, làm lành thì sẽ gặp lành không sai.
Nếu không hưởng đặng kiếp này cũng dành kiếp khác, có ngày nào ly. Trí thần đã pha lưới nghi, nhất tâm hành thiện đại kỳ ấn ban. Khuyên đừng mơ tưởng dơ hoàng, một ngày chuyên chú cũng sang trót đời. Thiên đàng địa ngục đôi nơi, xét suy chọn một để dời gót quan. Hùng mang gian trả làm má, hiền lương trần chánh được quà Phật tiên. Nghiệm xem kim cổ vàng niên, mấy ai vàng ác mà thiền Phật không. Thế gian tù tội cùng gông, bởi vì có kẻ ở không hiện từ. Hình người lòng giả cẩu trư, sát dâm vọng tưởng chẳng trừ món chi. Thấy người ngu xuẩn khinh khi, học đòi những kẻ vô nghị bất lương. Thị thành lại giới thôn hương, ít ai được tánh thuần lương nhân từ. Mãi toàn lấy thật làm hư, chê tiên ngạo Phật chẳng từ một ai. Đến chừng thang xuống diêm đài, thấy nơi thượng phạt mới rài sợ lo. Bây giờ lòng cứ bo bo, khu danh trục lợi chẳng lo tu hành. Đêm nằm giá luôn buồn tánh, chảnh tình đồng đạo ai ngọn ngành chưa thông. Mãi ngờ nửa có nửa không, để cho sao xuyên cõi lòng mãi thôi. Thật người ăn ở bạc dối, khi nghèo còn nhớ, giàu rồi lại quên. Ý mình ăn trước ngồi trên, giống ăn tổ phụ ai bội ngàn từ bi. Thấy ai hèn yếu khinh khi, không ra sức đỡ cùng đi một ma đàn. Học đòi theo thói tạo mang, chuyên ngày xảo trá nghi nan đủ điều. Nói ra đầy giọng tự kêu, anh em bạn hữu ngày siêu lạc ai lần. Cùng ai để có tố trần, giết đời giết đạo biện phân giải sầu. Nhớ thầy nhìn lại đạo màu,
lòng đau như khắc ai hầu biết cho. Hậu lai ắt được thơm tho, hiện tình lâm cảnh ngao cò thám thê. Thầy ơi lòng trẻ ủ ê, xa thầy bốn đạo đường gì không giòn. Mãi tranh chức trọng quyền to, đã gây dòng tố thổi lò khắp nơi. Người cam chiếu đất màn trời, kẻ đành chiếu cảnh giả rời cha con. Khóc đời như dưỡng lìa non, càng ngày rũ rượi hao mòn thất thương. Tánh tham biết thuở nào dường, đến chừng xuống lỗ cũng chưa hái lòng. Ít người lanh đục tầm trong, vì lòng ích kỷ bất công lắm điều. Ăn lót cho nhiều, thai đen đói trắng mấy chiều cũng xuôi. Nhai cò nuốt tưởng rằng vui, sợ cho quà đến phước lui khổ hình. Khuyên người xử thế công bình, sống không thẹn mặt thác dinh cái đời. Ráng noi theo tánh của trời, lợi sanh áo đức người đời kính yêu. Thành lòng cõi Phật được siêu, làm lành chưa để mai chiều ấm thân. Gương trong chăn nhuộm bụi trần, trí minh mọi việc cân phân không lầm. Di Đà lục tự trì tâm, mau lâu cũng được Phật tầm độ ta. Biết lo quy chánh cải tạng, khác nào đi biển có nhàn thiên dân. Quy Phật, quy Pháp, quy Tăng, cũng là giải diệt quy căn của mình. Diệt trừ được cái vô minh, thì ngôi tiên Phật để dành cho ta. Bởi mê vọng tưởng điều tàn, không phân chân giả mới làng trăm luân. Nào vui, nào giận, nào mừng, dục lòng ai ô xa gần nọ kia. Cõi xưa gốc cũ đã lìa, nay tiên Phật xuống kêu về nhớ không. Mau lo cải quá như phong, tùng lương như điển
sửa lòng như lôi. Đò xưa đã tới bến rồi, không lo thượng lộ còn ngồi dằn dai. Chim khôn thấy bẫy thì bay, người khôn lội nước lấy cây mà giòn. Bây giờ nói trước không lo, để khi đến việc rồi mò sao ra. Bấy lâu con nọ xa cha, nay nghe tin nhạn ai mà chẳng trông. Chừng nào cá nọ quá lông, Cẩm Sơn lộ vẻ đền rồng mới yên. Từ đây cho tới định quyền, biết bao tàn tóc khắp miền Á Đông. Sáng vào chi nữa mà mong, điểm tô cho lắm như công giả tràng. Từ hèn đi đến chỗ sang, biên gì mấy chốc đặt an mấy hồi. Ráng mà làm phước dân ôi, nhịn ăn nhịn mặc để bồi thiện duyên. Vui chi độ bác lại ghiền, đem bạc đem tiền đổ biển đổ sông. Bảo tu người lại rằng không, nói qua tử sắc thì lòng lại ương. No nao việc quấy mới trường, loạn lưng nay đã có thường ngàn muôn. Mở lời hột lụy muốn tu, thấy đời tồi tệ lòng buồn não hơn. Ngoài môi trao chuốt nghĩa nhân, trong lòng bội bạc quán hận ai hay. Lời ngay mà dạ chẳng ngay, đời này miệng ngọt lòng cay thiếu gì. Buồn ai đem bạc đổi chì, tiếng bồng chẳng tưởng, tưởng thì trân mê. Làm sao vị cũ trở về, đẹp lòng cha mẹ vẹn bề hiếu trung. Tớ còn được chúc thung dung, thầy cam lặng lóc trình bùng quán bao. Ai lo quần tía áo màu, thân thầy cứ chịu giặt vào nắng mưa. Thương đời thét sớm gào trưa, khổ lao chẳng nài ghét ơi không màng. Công trình như núi như ngàn, đến ngày chung cuộc tụ đoàn ít ôi. Nổi ra ruột nọ giường môi, gương hiền của giống của nòi
sầu, khổ không tránh khổ lại cầu khổ thêm. Biết bao nước lặng nhà êm, cho đời tội hướng được niềm an khương. Lòng lo lắm việc bất tường, một ngày một đến đủ đường nạn tai. Nỗi sầu đạn lạc tên bay, nỗi thương giặc giã trong ngoài hải ở dân. Tàu Tây ma Mỹ miên tần, dồn đốn dồn đã xa gần chiếu chung. Đông Tây nhân vật hành hung, đua nhau đến một ngõ cùng khó ra. Dầu ai có lắm tài ba, cũng không đem lại chữ hoàng được đâu. Chờ cho non cấm quá lầu, Phật ra công dụng phép màu mới an. Từ đây nhiều bậc nhiều trang, siêu quần bạc chúng lập đàn công danh. Trường thí trời Phật đã dành, ai người tài đức ra tranh bản vàng. Thiên cơ đây chẳng dám bàn, chỉ đem ý nghĩa phổ tròn vậy thôi. Nói gần chẳng nói xa xôi, khắp nơi khó đứng khôn ngồi thấy chương. Tại mình sáu ngữ đẩy đưa, lời thầy đâu có cụ cư bao giờ. Còn chi nữa phải nghi ngờ, bao nhiêu cái chết đã chờ bên lưng. Mịt mù khói lửa chưa ngưng, bệnh thôi ba bệnh trong chừng gớm ghê. Mau tu đừng có trễ bê, giữ thân sao khỏi giữa kề miệng voi. Tu cho xong xót mà coi, coi người thượng cổ hằng hồi tại ban. Dựng lên quốc tịnh dân hoàng, ngoài đường mỹ tục trong nhà thuần phong. Nay còn nhiều nỗi lòng đông, vợ không vẹn vợ, chồng không vẹn chồng. Quân nhiều kẻ hai lòng, diễn tuồng tranh khế bưởi bồng xiết bao. Làm người đạo lý biết trao, cũng như hoa đẹp mà thêm vào dĩ hương. Tam can lại giới ngũ thường, ở cho đúng cách thiên đường cũng lên.
dặn lòng việc nghĩa đừng quên. Thi ân Bổ Đức là nền đạo tâm. Lòng ta đi đứng ngồi nằm lúc nào cũng vẫn thương ngầm sanh linh. Mãi toàn cứu kẻ mê tình, ngặt vì bệnh tật nơi mình chưa an. Chẳng qua phải lúc tai nạn, nghiệp trần số hệ thiên hoàng đã phân. Lòng nguyện một kiếp một thân, vừa lo tự giác vừa lần giác tha. Chừng nào nơi cõi ta bàn, không người lao khổ mới là an cư. Muôn dân học được chữ từ thì là ách nạn khỏi trừ cũng mơ tiêu. Lòng khiêm đổi được giả kiêu, làm hiền phải nhìn được nhiều việc hung. Phải sao mới gọi rằng trung, đó là sao trước một lòng mà thôi. Nhìn đời đây bắt than ôi, ở sao khi lỡ khi bồi chẳng yên. Gặp hiền thì nói theo hiền, thấy hung lại cùng đổi liền theo hung. Còn tiền còn bạc còn trung, hết tiền hết bạc thì dùng rồi ở đi. Hỡi người đồng đạo ráng suy, thầy ta có thở hội quy định phần. Khuyên đừng có lắm phân dân, không thầy cái hội phong thần ai phong. Chẳng qua mây ám trời đông, bi quan ly hiệp số phận phải cam. Tình lòng hỡi bơ nữ nam, thầy xa chớ cảnh thiện lam còn gần. Thương thầy phải nhớ sửa thân, để cho khỏi phụ đức ân của thầy. Héo gión én nhãn lạc bày, giống buồn não nuốt những ngày đêm sương. Cùng nhau kết một niềm thương, để thầy nơi chốn tha phương an lòng. Để huynh giữ một chữ đồng, từ đây chớ để máu hồng tuôn rơi. Giúp nhau được sống coi đời, nỡ nào giết hại rã rời tình thâm. Tấm gương bùi kiếm trịnh hâm, ai ai cũng ghét còn tầm nữa chi.
bàn hồng tôn tú người khi gian thần tặc tử còn gì nhục mà hơn quý phi cùng an lộc sơn gian dâm vô đạo kẻ hàng người chê nguyệt nga gương ấy khôn bề cũng đừng học thôi vua tề bớ ai nghĩa tình chớ lợt đừng phai nghinh tân yểm cửu là loài phi ân tử sanh chỉ có một lần nhục dinh hai nẻo tấn thân một ba đường ngựa dừng nhờ có sợi cương người ngay mượn trí diệt đường tả gian nam mô cầu phật tây phan từ bi quá hiện cứu an dương trần khiến cho khắp cả muôn dân biết câu phụ tử quân thần đạo cao dưới trên một sắc một màu niềm ân nói ai chạm vào cốt xưa nam mô a di đà phật nam mô a di đà phật nam mô